Oh, good evening, Mr. Hung. Good evening. Dạ, dạ. Thầy xin Okay. chào tất cả quý vị đạo hữu ạ. So, shall I start now? Yes, Khenpo, please. Yeah, Oh, Khenpo. Sangi Choda Zogi Jonanga Janju Bada Dani Kazaji. Dagi Jinzagi Bezonamgi and Dola Banja Zangi and Dobraju Sangi Choda Zogi Jonanga Janju Bada Dani Kazaji. Dagi Jinzagi Bezonamgi and Dola Banja Zangi and Dobraju Sangi Choda Zogi Jonanga Janju Bada Dani Kazaji. Dagi Jinzagi Bezonamgi and Dola Banja Zangi and Dobraju. So, first of all, I would like to welcome you all on this teaching session. Trước tiên là thầy xin được chào mừng tất cả quý vị đạo hữu đến với cái buổi giảng pháp tối ngày hôm nay. Trân trọng đề nghị các quý vị đạo hữu vui lòng chúng ta tắt micro để không làm ảnh hưởng đến buổi giảng của thầy ạ. Khenpo. Okay, so this evening I'm going to talk about some like hello. Okay. Yes, Khenpo. Yeah. Okay. So this evening I'm going to talk about the practice that we have been following, like Ngondro teaching, and I'll also talk about regarding to this Ngondro practice. So the topic is about Ngondro practice, as well as some other topics that is important to talk with. Yeah. Cái chủ đề của buổi giảng ngày hôm nay thì thầy sẽ tiếp tục nói về cái việc thực hành pháp tu tiền hành Ngondro, đạo sư Du Già mà chúng ta đã học trong suốt một thời gian dài vừa qua. Ngày hôm nay thì thầy sẽ nói về việc chúng ta thực hành cái pháp tu tiền hành này như thế nào. Đồng thời là thầy cũng sẽ dành thời gian để nói về một số cái chủ đề quan trọng khác mà quý vị quan tâm. Các vị đạo hữu vui lòng chúng ta tắt giúp micro ạ. Yeah, Khenpo. Okay, so as we all know that there are few tradition or few sects in Buddhist tradition, or the path of the Buddha. The first one is the path of the
an old tradition which we call Theravadan tradition, and then Mahayana tradition, and then Vajrayana tradition, the diamond path. So one has to understand that each and every path of the Buddha is, is to purify oneself, is to liberate oneself from all the negativities. So one has to understand the essence point to practice the path of the Buddha is to liberate oneself, to liberate from all this kind of suffering, as I have already mentioned about, as I have already talked about the suffering that we have, So one has to understand that the main point is to practice the path of the Buddha is to liberate oneself from all this suffering, mental suffering, as well as physical suffering. So, every path of the Buddha has a very special, it's a kind of unique qualities to liberate one and others. So that is why we are practicing the path of the Buddha. Yeah, Khenpo. Ở đây thì trước khi mà chúng ta đi vào phần nội dung thì chúng ta cũng đã biết rằng là Phật giáo hay là Phật giáo thì cũng có rất là nhiều cái truyền thống khác nhau, cũng như là nhiều cái dòng truyền thừa, nhiều cái thừa khác nhau. Khi mà chúng ta nói về con đường của Đức Phật thì chúng ta tựu chung lại là chúng ta có thể chia nó ra là 3 thừa. Thừa thứ nhất tức là cái thừa mà cổ xưa hơn, cái truyền thống cổ xưa hơn, đấy chính là Phật giáo Nguyên Thủy hay còn gọi là tiểu thừa. Cái thừa thứ hai sau này một chút, đấy gọi là đại thừa Mahayana. Và cái thừa sau này mãi cuối cùng sau này, cái thừa mà có thể gọi là thừa thứ ba thì gọi là kim cang thừa, là cái nội dung mà chúng ta đang thực hành. Nhưng mà chúng ta cần phải hiểu rằng là dù là thừa nào đi nữa, dù là theo truyền thống nào đi nữa, tiểu thừa, nguyên thủy, đại thừa hay kim cang thừa, thì tất cả các truyền thống Phật giáo nó đều nhằm đến một mục đích duy nhất, đấy là giải phóng chúng ta khỏi khổ đau. Và tất cả những cái truyền thống Phật giáo, dù truyền thống nào đi nữa thì cũng nhằm đạt được cái mục đích, đấy là giải thoát chúng ta khỏi khổ đau. Ở đây khổ đau có cả hai mức độ, đấy là khổ đau về thể xác, về thân thể của chúng ta là khổ đau về thân vật lý, và khổ đau về tinh thần, khổ đau về tinh thần, khổ đau về tâm lý. Cái điểm mà chúng ta cần phải ghi nhớ ở đây là dù là chúng ta theo bất cứ một truyền thống Phật giáo nào thì cái con đường của Đức Phật đã chỉ ra, đấy là con đường để giải thoát chúng ta khỏi cái khổ đau, cả khổ đau về thân xác và khổ đau về tinh thần. Thì nói cái điểm chung như vậy, nhưng mà mỗi một thừa Phật giáo hay là mỗi một cái truyền thống Phật giáo nó lại có một cái điểm riêng có, hay là một cái điểm duy nhất, điểm đặc biệt khiến cho nó khác với những cái truyền thống khác, mà theo cái cách thực hành của mỗi một truyền thống Phật giáo nhằm hướng đến cái việc là giải thích chính, giải thoát chính bản thân chúng ta, hay là giải thoát cả những người khác nữa. Khenpo. And every path of the Buddha, regardless of any tradition, we have to practice equally. Like, firstly we have to follow, or we have to practice the moral conduct, which is like, abstain from killing, stealing, and sexual misconduct, as well as, taking intoxications and lying. We have to abstain from all these 5. This practice is called the practice of morality, which is one of the best practice to protect oneself as well as for others, because we are not harming others. That's how we are protecting others. And we are protecting oneself by practicing morality, because we are not indulging any kind of negativities.
by our body and speech, as well as with our mind. So just to follow the morality is so beneficial. It is one of the very good weapon to protect oneself from many other kind of harmness. So one has to understand that, it is one of the foundation in every tradition of the Buddha. One has to practice those morality. Yeah, Khenpo. Ở đây chúng ta cần phải nói đến một cái điểm chung là dù là chúng ta đi theo bất cứ một cái truyền thống nào, dù là chúng ta đi theo một cái thừa nào đi nữa, thì chúng ta đều phải thực hành. Và có những cái điều mà thực hành nó là điểm chung của tất cả các thừa Phật giáo. Điều thứ nhất ở đây muốn nói đến đây chính là cái việc thực hành đạo đức, giữ giới. Dù chúng ta đi theo cái thừa Phật giáo nào đi nữa thì chúng ta cũng đều phải thực hành chỉ giữ 5 giới. Đó là những điều rất là căn bản. Đấy là tránh xa cái việc sát sinh, tránh xa việc ăn cắp ăn trộm, tránh xa việc tà dâm, tránh xa cái việc nói dối, tránh xa cái việc sử dụng các chất gây nghiện. Thì cái việc mà thực hành trì giữ giới, giữ gìn đạo đức như thế này, nó là một cái thứ rất là căn bản, thứ rất là nền tảng. Và thông qua cái việc mà thực hành đạo đức như vậy thì chúng ta có thể tự bảo vệ cho chính bản thân mình và bảo vệ cho người khác. Bởi vì chúng ta không làm hại bất cứ một chúng sinh nào khác, không làm hại bất cứ ai. Và vì chúng ta không gọi là theo đuổi hay là thực hiện bất cứ một cái bất thiện nghiệp nào, thì tự chúng ta sẽ bảo vệ được cho chúng ta khỏi bất cứ một cái điều có hại nào. Như vậy là bất cứ một cái truyền thống Phật giáo nào, bất cứ một cái thừa Phật giáo nào thì cũng đều phải thực hành trì giữ giới, và xây dựng cái nền tảng đạo đức chính là nền tảng của bất cứ một cái hành giả mà thực hành Phật giáo, thực hành theo bất cứ một cái truyền thống hay là một cái thừa nào. Khenpo. So similarly, in every tradition of the path of the Buddha, we have to practice the right concentration. Without right concentration, we cannot develop our wisdom, because this right concentration is it is the base of developed one's wisdom, the wisdom of the truth. So right concentration means one has to practice a single pointedly, one has to concentrate on us, on like our breath or anything. You have to remain on that object with a single pointed concentration. Without, it has to be like free from all the afflicted emotions, because sometimes our concentration, the base of the concentration can be sometimes the negativity of our mind. But here, when we talk about the right concentration, it has to be pure, like it has to free from all the negativity, such as like anger, desire, ignorance, and so on. So with this kind of right concentration, with this kind of single pointed mind, you are able to control, or you can make your mind like a single point, like you are your own master. You can use your mind on very, very good things, So that is how you can be a master of your mind with this practice, which you call the right concentration. And through that, when you have right concentration, then gradually, because your mind is pure, because now you are not indulging any kind of sinful activities, with the base of this morality as well as this right concentration, your mind
will develop the wisdom of the reality, because after that you have to practice the wisdom of the truth. You have to see the reality as it is, without mixing any kind of negativity with these things. So that is how you can develop the wisdom, and so that's how we can see the reality, directly see the reality, directly experience the reality. That's how we can cut the root of the samsara, cut the root of the attachment, ignorance, like so on. Yeah, Khenpo. Như vậy ở đây thì chúng ta thấy rằng là khi mà chúng ta theo bất cứ một cái truyền thống Phật giáo nào thì chúng ta ngoài cái việc là sử dụng cái vũ khí rất là tốt, đấy là cái nền tảng đạo đức của chúng ta, thì chúng ta cần phải tiếp đến, chúng ta phải xây dựng cái nền tảng thứ hai, đấy là chúng ta thực hành thiền định để đạt được định, để đạt được sự tập trung và để phát triển trí tuệ. Chúng ta phải có được sự chánh định thông qua việc thực hành thiền định, tập trung cái tâm trí của chúng ta vào một điểm duy nhất mà không bị ảnh hưởng, không bị tác động bởi bất cứ một cái cảm xúc, một cái xúc tình tiêu cực nào. Thì nhờ có được đạt được chánh định mà chúng ta sẽ phát triển được trí tuệ. Nhờ có được chánh định mà chúng ta sẽ nhận thức được sự thật chân lý khách quan. Chúng ta sẽ có được những cái trải nghiệm về sự thật bằng chính những cái cảm nhận của tâm thức của chúng ta. Và nhờ thông qua việc thực hành thiền định chỉ tập trung vào một điểm duy nhất thôi, đó có thể là tập trung vào hơi thở của chúng ta, hoặc là tập trung vào một cái điểm nào đó để khiến cho chúng ta được đạt được định, và tâm thức của chúng ta được tập trung, được thanh tịnh. Tâm thức của chúng ta hoàn toàn là không bị tác động bởi những cái cảm xúc tiêu cực, như là những cái sự vô minh, như là những cái tham muốn, những cái dục vọng, hay là những cái sự sân giận, sự ngu ngốc, vân vân. Và khi mà chúng ta đạt được cái sự tập trung của tâm thức của mình, tâm thức của chúng ta không bị chi phối bởi những cái yếu tố ngoại cảnh nữa, những cái xúc cảm tiêu cực nữa, thì khi đó thì chúng ta sẽ trở thành những cái người chủ nhân thực sự của tâm thức của mình, và chúng ta làm chủ hoàn toàn được tâm thức của mình. Và như vậy thì tâm thức của chúng ta rất là thanh tịnh, và nhờ có sự thanh tịnh của tâm thức mà trí tuệ của chúng ta ngày càng phát triển, và chúng ta nhận thức được cái sự thật chân lý khách quan, nhận thức được cái sự thật như nó vốn là chính nó, chứ không phải là cái sự thật do tâm của chúng ta bị tác động bởi những yếu tố ngoại cảnh mà chi phối, mà gây lên. Khi mà tâm của chúng ta hoàn toàn thanh tịnh và không bị tác động bởi những yếu tố tiêu cực của tâm thức của mình, thì khi đó thì chúng ta sẽ nhận thức được sự thật chân lý khách quan, và chúng ta nhìn nhận được sự vật như nó vốn là như vậy, như nó vốn là như thế, chứ không bị cái tâm thức của chúng ta nó làm cho méo mó đi. Và nhờ tịnh hóa được cái tâm thức của mình, nhờ tâm thức của chúng ta trở nên rất là thanh tịnh, mà chúng ta đoạn tuyệt được với những cái cảm xúc tiêu cực, đoạn tuyệt được với những cái xúc tình tiêu cực như là vô minh, như là ngu dốt, như là sân hận, như là tham muốn, như là dục vọng, vân vân. Thì nhờ đó chúng ta cắt đứt được những cái gốc rễ, những cái sợi dây ràng buộc của chúng ta đối với khổ đau và đối với luân hồi này. Và như vậy thì tâm thức của chúng ta sẽ ngày càng phát triển. Khenpo. And many a times you can see that when we practice, our practice is mostly like, especially in our Vajrayana tradition, we have to visualize, we have to imagine many things. So, for the beginners, we have to do it, and most of the time, the visualization and the imagination is our own thinking. We have to think about all these things. We have to make it up. But later, when you grow and when you progress in the Vajrayana tradition, we have to experience that. We are not just thinking now, because it takes time. You have to progress it. You have to develop in a path. Then later, you have to directly experience those things.
directly experiencing. That is the path in advanced level, in an advanced level. Similarly, in other tradition, firstly, when we, for the beginners, we have to think about it. We have to try to follow, try to have a good thought about all the things as a beginner. But later, when you go and when you develop in the path of other tradition, you have to practice and you have to directly experience the truth. Directly experience the truth makes difference. It is very helpful to cut the root of this samsara, cut the root of the attachments. All these things happen when you genuinely, directly experience those paths, those truths actually. So that is how we have to try our best so that we can able to see the reality, so that we can experience the reality within, so that we can cut the root of all these afflicted emotions. Yeah, Khenpo. Với những người mà mới bắt đầu vào thực hành, đặc biệt là với những người mà bắt đầu vào thực hành Kim Cang Thừa, thì lúc đầu là chúng ta cần phải tưởng tượng rất nhiều, chúng ta phải quán tưởng rất là nhiều, chúng ta phải quán tưởng ra những cái hình ảnh của các vị bổn tôn, rồi quán tưởng ra các cái hình thái khác nhau. Thì đấy là lúc đầu là chúng ta rất là khó khăn, chúng ta phải tự nghĩ ở trong đầu ra những cái hình ảnh đấy, tưởng tượng ra những cái hình ảnh đấy, quán tưởng ra những cái hình ảnh đấy. Với những người mới mà gọi là sơ cơ, những người bắt đầu đi vào Kim Cang Thừa, thì cái việc đấy là rất khó, bởi vì chúng ta phải nghĩ ra trong đầu cái hình ảnh các vị bổn tôn chẳng hạn. Thì lúc đầu chúng ta chưa quen thì chúng ta sẽ thấy là nó khó. Nhưng mà dần dần theo thời gian, tất nhiên là cái việc này thì không phải là một chốc một lát mà chúng ta đạt được, mà phải có sự thực hành thường xuyên liên tục, và qua thời gian trải nghiệm thì chúng ta sẽ phát triển cái tâm thức của mình lên một bậc cao hơn. Và khi đó thì chúng ta không phải là quán tưởng hay không phải là tưởng tượng nữa, mà lúc đó thì chúng ta cần phải trải nghiệm một cách trực tiếp, trực diện những cái hình ảnh đó. Tức là không phải quán tưởng nữa, mà tự tâm thức của mình phải trải nghiệm những cái hình ảnh, những cái linh ảnh đó một cách trực tiếp. Như vậy là ở cái cấp độ thực hành ở bậc cao thì chúng ta phải tự mình trải nghiệm những cái linh ảnh đó, chứ không còn phải là quán tưởng những cái hình ảnh của các vị bổn tôn nữa. Tương tự như vậy ở các cái truyền thống Phật giáo khác thì người ta cũng sẽ phải thực hành. Đầu tiên có thể là người ta cũng phải thực hành một cách cách đơn giản như vậy. Sau đó thì trải qua những cái bước và tu tập lên các bậc cao hơn thì người ta cũng sẽ phải nhận thức được cái sự thật khách quan bằng chính cái tâm thức của người ta như vậy. Và khi mà người ta có những cái sự trải nghiệm như vậy thì người ta sẽ nhận thức được sự thật, đâu là cái sự thật khách quan, đâu là cái sự thật chân lý. Và nhờ nhận thức được cái sự thật chân lý và sự thật khách quan như vậy thì người ta sẽ đoạn tuyệt được với những cái nguồn gốc mà dẫn đến khổ đau và dẫn đến luân hồi. Như vậy thì chúng ta cần phải có thời gian và chúng ta cần phải thực hành để nâng cấp dần cái khả năng tâm linh của mình lên. Khenpo. So in every Ngondro sadhana, here we use a particular text which is like a Ngondro, a short Ngondro, which is very short in terms of this sadhana. But if we practice it, then every practice, every essence things are including in here. If we really practice genuinely, it gives you a very, very good and beautiful result. It will help you to purify your mind. It will help you to develop your wisdom and many other things also. And you can see in every other sadhanas of many other Ngondro, you can see there are little difference between differences. You can see some they have a lot of recitation. You have to recite many things because you can see a lot of things over there, because
Sometimes some texts it provide us to provide us more in a more detail. But in short, you can see every Ngondro sadhana has the same point. Firstly, you have to contemplate on 4 topics, sometimes 6 topics. Here it says 6 topics. And after that, you have to go through all this practice, such as like a refuge, taking refuge, and practice refuge, and bodhicitta practice, and then Vajrasattva practice for the purification, and then mandala offering for for accumulate our merits, and then later Guru Yoga practice to get a blast from all the Buddhas. So that is common in every Ngondro sadhana. So you don't have to be very confused about this, sadhana or that sadhana, this Ngondro to that Ngondro, because ultimately all of them are the similar. Yeah. Khenpo. Ở đây thì chúng ta đang nghiên cứu về cái nghi quỹ thực hành pháp tu tiền hành. Bản mà chúng ta đang nghiên cứu đấy là bản nghi quỹ pháp tu tiền hành của dòng truyền thừa Long Chen Đinh Thích, là bản ngắn. Và khi mà chúng ta thực hành cái bản ngắn này thì tất cả những cái tinh túy, tất cả những điều căn bản nhất, những điều cốt lõi nhất của pháp tu tiền hành là đều được chứa đựng ở trong cái nghi quỹ này. Mục đích của việc thực hành pháp tu tiền hành là gì? Đấy là để tịnh hóa cái tâm thức của hành giả, tức là khi mà thực hành pháp tu tiền hành thì chúng ta tịnh hóa cái tâm thức của mình để chúng ta có thể đón nhận được những cái ân gia trì của Tam Bảo, cũng như là khiến cho tâm thức của chúng ta trở nên thanh tịnh và sẵn sàng tiếp nhận những cái pháp tu mới, những cái pháp tu khác, pháp tu ở bậc cao hơn, pháp tu cụ thể hơn. Và khi mà chúng ta xem cái nghi quỹ của dòng truyền thừa Long Chen Đinh Thích, đặc biệt là cái nghi quỹ ngắn này, thì chúng ta sẽ thấy có một vài sự khác biệt so với các cái nghi quỹ dài khác. Ở trong một số cái nghi quỹ của một số dòng truyền thừa khác, hay là một số nghi quỹ dài khác, thì thường là họ sẽ có những cái lời trì tụng dài hơn, họ có những cái lời giải thích dài hơn, cụ thể hơn. Nhưng mà dù thế nào đi nữa, dù đây chỉ là một nghi quỹ ngắn, thì đây cũng là một nghi quỹ rất là đầy đủ. Tất cả những cái tinh yếu, những cái cốt yếu nhất của pháp tu tiền hành thì đều đã nằm ở trong cái quyển nghi quỹ này rồi. Quý vị có thể thấy rằng là khởi đầu pháp tu tiền hành thì bao giờ cũng bắt đầu bằng việc là thiền quán về 4 hoặc là 6 cái điểm mà chúng ta cần phải thường niệm. Ở đây chúng ta có 6 điều thường niệm. Và sau 6 cái điều thường niệm thì bao giờ cũng là cái việc chúng ta tiến hành quy y, thực hành phát Bồ Đề tâm, lễ lạy, và sau đó là chúng ta sám hối và tịnh hóa nghiệp chướng với bổn tôn Kim Cang Tát Đoà. Sau đó thì chúng ta sẽ chuyển sang cái phần gọi là phần cúng dường Mạn Đà La để tích lũy công đức, và cuối cùng là cái phần mà pháp tu đạo sư du già để mà nhận được cái ân phước gia trì của tất cả chư Phật trong 10 phương. Thì đây là một cái cấu trúc chung nhất, cấu trúc phổ biến nhất của tất cả các nghi quỹ pháp tu Ngondro, hay còn gọi là pháp tu tiền hành. Và chúng ta không cần phải lo lắng, hay là chúng ta không cần phải suy nghĩ là vì sao cái nghi quỹ này của chúng ta lại khác biệt với nghi quỹ khác. Bởi vì suy cho cùng thì tất cả các nghi quỹ Ngondro đều là giống nhau và đều có chung mục đích như nhau. Khenpo. Okay, now we are going to, I'm going to read the Ngondro Sadhana, whole Ngondro Sadhana from beginning to until end. So you guys also look at that, the text, and try to recite by yourself also with me together. You know, I'm gonna read it very slowly, so that you can also read it. Try your best to read as properly.
Bây giờ thì thầy sẽ tụng cái nghi quỹ Ngondro này từ đầu cho đến cuối. Quý vị hãy mở cái quyển Ngondro của mình ra và quý vị cũng hãy cùng theo dõi theo thầy, và quý vị cũng hãy tụng theo thầy từ đầu đến cuối cùng nhau cùng với thầy, và quý vị hãy cố gắng là cùng tụng với thầy. Khenpo. So, as usual, whenever you do the practice, firstly you have to go through a little preparation, such as like, offering something and firstly clean the holy room, and then just try to offer some incense water or whatever you have, and then prostrate few times and sit on your nice cushion, so that you can sit a little longer. Như thầy đã giảng ở trong các cái buổi giảng trước, khi mà chúng ta bắt đầu vào một cái thời khóa thực hành, chẳng hạn như là vào buổi sáng sớm chúng ta thực hành, thì cái điều đầu tiên đấy là chúng ta cần phải làm vệ sinh cái phòng thờ của mình trước, dọn vệ sinh cái phòng thờ của mình một cách sạch sẽ, một cách nghiêm trang. Sau đó thì chúng ta sẽ cúng dường các cái vật phẩm cúng dường mà chúng ta có lên bàn thờ, lên phòng thờ. Ví dụ chẳng hạn như là chúng ta cúng dường nước, cúng dường hương, cúng dường hoa, cúng dường nến, cúng dường bánh kẹo lên trên bàn thờ. Sau đó thì chúng ta sau khi mà bày cái đồ lễ lên, thắp hương và thắp nến xong, rót nước đầy các bát rồi, thì chúng ta sẽ tiến hành lễ lạy. Chúng ta sẽ lễ lạy tối thiểu là 3 lần. Sau đó thì chúng ta sẽ ngồi lên cái bồ đoàn của mình hoặc là cái thảm để ngồi thiền định hành trì của mình, ngồi một cách thoải mái để chúng ta có thể ngồi thực hành được một cách lâu dài và bền vững mà không bị mỏi mệt. Khenpo. And then, with your strong and pure devotion, you have to call the Guru, like Lama Keno, Lama Keno, Lama Keno, Dajang Donjan Topta de Naja Mita Jampai Gazuna Shizum Dongan Solai Jonjir Lando Manu Lam Lai Zanesho Namo Dasun Dogun Janju Bai Sawa Sumlai Kapsuji Shanda Sangye Topje Jir Manju Dondan Jazim Ge Ai Dangi Jiwa Bade Lama Endursim Yavyum Ge Tugi Ngalen Duzegum Baba Nadan Digdib Jan Om Bandar Sado Samaya Manu Balaya Bandar Sado Dino Bandira Dijami Baba Sadavaya Me Baba Subhagaya Me Baba Anurado Me Baba Suraside Me Braya Sarva Karma Sami Siddham Jaya Guru Ha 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 Om Bhagavan Svata Gada Banzamami Manzambaza Bava Ma Samaya Sato Maya Om Bandar Sato Samaya Manu Palaya Bandar Sato Dino Bandira Dira Meba Sudugaya Meba Subhagaya Meba Anurada Meba Sabakama Sami Samji Guru Ha Ha Bhagavan Savatadagada Banzamame Manzabazaba Maya Samaya Sado Om Bandar Sado Samaya Manu Balaya Bandar Sado Meba Sudogaya Meba Subhagaya Meba Anurada Meba Sarvasiti Meba Yasa Sabakama Sudami Damjiya Guru Ha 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 Bhagavan Savatadagada Manzamame Maza Mazaloma Samaya Sado Dulcemo Juralaya Dim
Mandir Sato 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 Susumijinga. So here you have to put 37 mandala. You can, if you have a time. Otherwise, you can directly recite it because it is a short mandala here. The Trikaya short mandala. If you don't have a time, you can just recite it also. So otherwise, if you have a time, then you can put 37 mandala practice here. Yeah. Ở cái phần mà cúng dường Mạn Đà La ấy, thì nếu như mà chúng ta có nhiều thời gian thì chúng ta sẽ tụng cái lời tụng cúng dường Mạn Đà La 37 điểm và chúng ta sẽ thực hành cúng dường Mạn Đà La 37 điểm. Nhưng mà trong trường hợp mà chúng ta không có nhiều thời gian thì chúng ta không bỏ qua cái phần tụng cúng dường Mạn Đà La 37 điểm mà chúng ta chỉ tụng 4 cái câu cúng dường Mạn Đà La tam thân, cúng dường Mạn Đà La ba thân, tức là nó chỉ có 4 câu thôi và chúng ta tụng cái lời tụng đấy là coi như là xong cái phần cúng dường Mạn Đà La để chúng ta chuyển sang cái phần mà đạo sư Du Già Khenpo. Om Banzara Bumea Ji Yozunamo Wanje Zugezaji Om Banzara Gya Chia Jari Guyu Guri Ozo Re Gabodira Chala Babo Lo Zambo No Balanje Jai Dami Le dans le boy, I have long, I have jen, you the Naman Jodo, Domingue, Geda, Rimboji, Rivo, Boston Gagin, Dojoya, Mamo Boy, Lodo, Kolo Rimboji, Nobo Rimboji, Zumo Rimboji, Lombo Rimboji, Lombo Rimboji. Ajo Rimboje, Mabu Rimboje, Terjimboy, Bombay, Giba Mai, Dewa Mai, Lo Mai, Gar Mai, Nedo Mai, Debama, Naza Mai, Dija Mai, Nye Mai, Dawai, Rimboje, Chola Nambranga Venga Sam Hadami, Baljer Punzum Zobama Zama Meba Denya Sawana Gibraja Wadin Lama Damba Namda Idam Kilkurgia Lazo Sangela Janjo Zemba Soba Jaba Namla Ulringi Doje Dove Dondo Jesus Jine Jingia Lado Saji Abuju Juji Medo Dan Ramli Jingi Zayambadi Sangi Jinlami De Bulayan Dugan Namda Shinde Jabarajo Om Ahun Kusum Jingan Lonju Dan China Samai Chubedi Kunju Zawa Zulaba Shine Joden Hojozo Om Ahun Guru Devada Gene Sabadeva Ranamandala Buddha Mega Randu Namga Jawo Loen Save Lama Dodeva Gizum Rizin Gazogan Gabwenda Bemu Ongen Yulgen Nubjon Zam Bamai Gizan Dombola Gasan Jogin Wodonya Bama Jone Jizunda Kurdo Kandro Mambongo Gige Jizunda Andu Chingi Lobje Jizozo Guru Bama Zide Hoi Yulgin Nubjon Zam Bama Gizan Dombola Yatajugin Wodonya Bama Jizunda Kudo Kandro Mambongo Gige Jizunda Chingalov Jesus Agara by Moses, the Hong Yang Ganojam, my Molaya, the Jogging or doing it, Juna, Jesus, Godo, and Domambo, Jesus.
Jingle of Jesus, the Guru Bamasi, the home, Ahum was the Guru Bamasi, the home, Ahum was the Guru Bamasi. Ahum was the Guru Bamasi, the home, Ahum was the Guru Bamasi, the home, Ahum was the Guru Bamasi, the home, Ahum was the Guru Bamasi. Ahum was the Guru Bamasi, the home, and the songs, the gauge, and all one down Lama, what you Lama, and Memajolo boy. And then lastly, dedicate the merit for all the others. Like, so now you can do the dedication in your Vietnamese. Like you can use a prayer of the Vietnamese tradition. So yeah, that is about this sadhana. Yeah. Vừa xong thì thầy đã tụng hoàn toàn đầy đủ cái nghi quỹ của chúng ta từ đầu đến cuối. Ở phần cuối cùng thì là phần hồi hướng bằng công đức, thì quý vị hoàn toàn có thể hồi hướng bằng tiếng Việt và theo cách hồi hướng của Phật giáo Việt Nam. Nếu như mà quý vị cảm thấy như thế thì nó thuận lợi hơn cho bản thân mình, thì quý vị hoàn toàn có thể hồi hướng theo tiếng Việt và theo cách của Việt Nam. Khenpo. So yeah, that is this about this. So especially when we do practice, as I have already mentioned many times, when you do practice of the prostration or whatever, it is very good to have a strong devotion, because it is very helpful to invoke the Buddha's mind, as well as it is very helpful to invoke your own pure mind, very helpful to invoke your own wisdom. So that is why the main, to have a strong devotion towards Buddha, Dharma, and Sangha, it is for oneself, actually. It is for one's own purification. It is for one's own aspiration. It, develop progress in the path also. Yeah, Khenpo. Như thầy đã giảng rất là nhiều lần với quý vị rằng là trong bất cứ một cái pháp thực hành nào, dù là quý vị chỉ thực hành lễ lệnh thôi, thì quý vị cũng cần phải phát khởi một cái lòng sùng mộ và một cái tín tâm rất là thanh tịnh đến Tam Bảo, Phật, Pháp, Tăng. Tại sao tất cả những cái pháp thực hành Phật Pháp đều cần phải có cái lòng sùng mộ, đều cần phải phát khởi cái lòng sùng mộ và cái lòng tín tâm thanh tịnh ở bên trong tâm của chúng ta, ở trong tâm của hành giả? Bởi vì về mặt hình thức thì khi mà chúng ta phát khởi cái lòng sùng mộ và cái lòng tín tâm như vậy, thì chúng ta giống như là kích hoạt cái lòng từ bi, yêu thương và cái trí tuệ của chư Phật. Chúng ta kích hoạt cái sự gia trì của chư Phật cho chúng ta. Nhưng mà về mặt thực tế thì khi mà chúng ta thực hành bất cứ một cái giáo pháp gì, bất cứ một cái pháp môn gì, chúng ta phát khởi một cái lòng sùng mộ như vậy, một cái lòng tín tâm rất là thanh tịnh như vậy, thì chúng ta đánh thức cái bản tánh Phật ở ngay ở bên trong chúng ta. Chúng ta đánh thức cái trí tuệ của Phật ở ngay ở bên trong chúng ta. Chúng ta đánh thức cái lòng từ bi, lòng yêu thương, lòng tốt với chúng sinh khác ở ngay chúng ta. Như vậy cái việc mà chúng ta phát khởi một cái lòng sùng mộ mạnh mẽ đối với Tam Bảo, chúng ta phát khởi một cái tín tâm rất là mạnh mẽ đối với bậc đạo sư, đối với guru, đối với Tam Bảo, thực chất là cho chính chúng ta, làm lợi lạc cho chính chúng ta. Bởi vì nó đánh thức tất cả những cái tiềm năng tiềm ẩn ở bên trong chúng ta, bản tánh Phật, trí tuệ Phật, lòng từ bi của chư Phật ở bên trong chúng ta, chứ không phải chỉ đơn thuần là nhận được cái sự gia trì của chư Phật đối với chúng ta. Như vậy là cái việc mà phát khởi cái lòng tín tâm thanh tịnh và cái lòng sùng mộ một cách rất là mạnh mẽ đối với Tam Bảo, đối với bậc đạo sư là một điều vô cùng quan trọng khi mà chúng ta bắt đầu thực hành bất cứ một cái pháp tu, một cái pháp môn nào. Khenpo. And especially in a Guru Yoga practice, it is, as I have already mentioned about, to have a strong devotion, pure devotion towards Guru Rinpoche, because the Guru Yoga practice is to, it's a very, very skillful technique to, to progress in a path, to develop your wisdom.
And it is the way of getting a blessing, and getting a blessing in a very fast, fast way. So that is why one has to have those devotion towards Guru Rinpoche. And you can see there are 8 manifestations of Guru Rinpoche, such as like Guru Shaka Singye, Guru Padmasambhava, and then Guru Nime Ozer, Guru Singye Dado, Guru Dorje Dolo, Guru Tsuki Dorje, Guru Padma Gyalpo, Guru Loden Chose. There are 8 kind of manifestations. Actually, these manifestations are to benefit different people, because different people have different opinion, different wishes. So to fulfill this kind of, to benefit all these people and fulfill their own wishes, that is why Guru Rinpoche manifested as, in an 8 form. So one has to understand that, in actual, Guru Rinpoche, the nature of the Guru Rinpoche itself is a pure Buddha, a pure Buddha. So one has to have a strong devotion and pure devotion, and that is how you should practice in a proper way, free from all the afflicted emotions. Try your best to make your mind free from all these negativities during the practice. And later, of course, as a beginner, we have a lot of distraction, but still try our best during the practice, during the meditation. Try our best not to mix our practice with all these negativities. So one has to understand it properly. Yeah. Ở đây thầy muốn được nhấn mạnh một cái điều như thế này, tức là khi mà quý vị thực hành cái pháp tu tiền hành Ngondro đạo sư du giả này, đặc biệt là ở cái phần thứ 6, tức là phần thực hành đạo sư du giả, tức là thiền định và cầu nguyện đến Đức Đạo sư Liên Hoa Sinh, thì chúng ta cần phải hiểu rằng đây là một pháp tu thiện xảo, một pháp tu rất là mạnh mẽ, một pháp tu rất là hiệu quả để làm gì? Thứ nhất là thực hiện cái pháp tu này để chúng ta có được những cái sự tiến bộ ở trên cái con đường thực hành tâm linh của chúng ta. Thứ hai là chúng ta phát triển được cái trí tuệ tâm linh của mình. Thứ ba là chúng ta nhận được cái sự gia trì của Tam Bảo, của chư Phật một cách nhanh chóng nhất và một cách hiệu quả nhất. Chúng ta phải hiểu rằng Đạo sư Liên Hoa Sinh là ai? Và vì sao Đạo sư Liên Hoa Sinh lại có 8 hóa thân? Ở đây thầy muốn nhắc đến 8 hóa thân của Đạo sư Liên Hoa Sinh, thì cái này quý vị cần phải tìm hiểu thêm. Đạo sư Liên Hoa Sinh là sinh ra từ giữa bông hoa sen ở hồ Odiana ở Pakistan, ở Ấn Độ, và ngài có 8 cái hóa thân khác nhau. Và quý vị cũng biết rằng là có những cái hóa thân là an bình, có những cái hóa thân là bán an bình, bán phẫn nộ, và có những cái hóa thân là rất là phẫn nộ. Ngài có những cái tên khác nhau như là Pema Juni, Pema Sakya Senge, rồi Guru Nima Oze, rồi Loden Chose, Padma Sambhawa, rồi là Pema Gyanpo, rồi là Singe Drathok, rồi Doje Dolo, là những cái hóa thân phẫn nộ của ngài. Tại sao Đức Liên Hoa Sinh lại có 8 cái hóa thân này? Chúng ta đều biết rằng là Đức Liên Hoa Sinh là hóa thân của Phật A Di Đà, và là hóa thân của Đức Quán Thiêm, và hóa thân của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Và tại sao Đức Liên Hoa Sinh lại có 8 hóa thân này? Bởi vì chúng sinh là mỗi người có một căn cơ khác nhau, chúng sinh là mỗi một người có một phẩm chất khác nhau, chúng sinh mỗi người là có một cái mong cầu, một cái ước mơ khác nhau, và chúng sinh ở trong cái 6 cõi này cũng có những phẩm tính khác nhau. Chính vì vậy cho nên là Đức Liên Hoa Sinh mới hóa hiện ra thành 8 cái hình tướng khác nhau. 8 cái hình tướng khác nhau của Đức Liên Hoa Sinh để làm gì? Để là ngài đáp ứng được tất cả những cái nhu cầu, những cái mong muốn của chúng sinh, và trên thực tế là ngài cũng hàng phục được tất cả những loại chúng sinh gọi là ương bướng chúng sinh
ma quỷ khác ở trên cái trần gian này. Và chính vì vậy khi mà chúng ta cầu nguyện đến Đức Liên Hoa Sinh, tức là chúng ta cầu nguyện đến tất cả chư Phật, và Đức Liên Hoa Sinh là hiện thân của tất cả các bản tánh của Phật, bản tánh của chư Phật trong 10 phương. Và khi mà chúng ta cầu nguyện đến Đức Liên Hoa Sinh, tức là chúng ta cầu nguyện đến tất cả chư Phật. Và như vậy chúng ta phải hiểu rằng là khi mà chúng ta thực hành pháp tu đạo sư Du Già, chúng ta phải phát khởi cái tín tâm rất là mạnh mẽ, một cái lòng sùng mộ rất là mạnh mẽ đối với Đức Liên Hoa Sinh. Và nhờ cái thực hành pháp tu này, nhờ phát khởi một cái lòng sùng mộ mạnh mẽ như vậy, thì chúng ta sẽ loại bỏ được tất cả những cái điều bất tịnh ở trong tâm của chúng ta. Và khi mà chúng ta thực hành thiền định về Ngài, cầu nguyện về Ngài, túc chú của Ngài, thì chúng ta loại bỏ tất cả những cái suy nghĩ tiêu cực ra khỏi tâm thức của chúng ta. Chúng ta đừng để bất cứ những cái suy nghĩ tiêu cực nó giống như những cái tạp niệm, những cái phân tán nó xảy ra trong tâm của chúng ta khi mà chúng ta cầu nguyện đến Ngài, khi mà chúng ta cầu nguyện thiền định đến Ngài và chúng ta tụng chú của Ngài. Thì khi đó thì chúng ta sẽ nhận được cái ân phước gia trì từ Ngài, từ Phật Pháp một cách rất là mạnh mẽ và rất là nhanh chóng. Và đây là một pháp tu rất là thiện xảo. Đấy là lý do vì sao mà Thầy nhấn mạnh là khi mà chúng ta hành trì pháp tu này, chúng ta phải phát khởi một cái tín tâm rất là mạnh mẽ ở nơi Đức Đạo Sư Liên Hoa Sinh. Khenpo. So if you guys have any question regarding to the Ngondro practice, I will answer. Otherwise, it is enough for this session, I think. So, do they have any question regarding to the Ngondro practice? Yeah, let me ask them là bây giờ thì thầy bây giờ là 9 giờ kém. Quý vị đạo hữu nào có bất cứ một cái thắc mắc hay bất cứ một cái câu hỏi nào liên quan đến cái việc thực hành pháp tu tiền hành này thì có thể đặt ra với thầy. Còn nếu mà quý vị không đặt câu hỏi thì thầy có thể là sẽ dừng cái bài giảng tối hôm nay ở sớm. Xin mời quý vị có thể đặt câu hỏi ạ. Okay, so I think they all understand it very, properly. That is good. Thầy hy vọng rằng là tất cả các quý vị đã hiểu cái bài giảng của thầy một cách đúng đắn, một cách rất là đầy đủ. Okay, so after Thiên Lan có câu hỏi gì với thầy không? Thiên Lan có câu hỏi gì với thầy không? Yeah, Khenpo là just moment là. Okay. Thiên Lan có câu hỏi gì với thầy không? Khenpo là, could you explain a little bit about the image of Guru Rinpoche with his consorts? Why does Guru Rinpoche need a consort in his practice Dharma? And why we need to visualize Guru Rinpoche with his consort? And even in Vajrasattva practice, we also have to visualize Vajrasattva with Vajratopa. So actually, when we visualize with the Vajrasattva and the concept of the Vajrasattva, because it symbolizes, the male aspect and the female aspect, it symbolizes the wisdom aspect and the method aspect. So the male, it represents the method aspect, and the female, it represents wisdom aspect, because we need both of them, because to progress in a path we need a unity of both this aspect, like wisdom aspect and method aspect. So we need a unity of that aspect so that we can able to purify oneself as soon as possible, because there's the surest way, that is the fastest way to purify oneself. Câu hỏi ở đây là gì? Câu hỏi ở đây là tại sao khi mà chúng ta tu tập pháp tu sám hối và tịnh hóa kim cang thoát đọa
thì chúng ta lại phải quán tưởng Đức Kim Cang Tát Đỏa ôm phối ngẫu Vajratopa của mình. Và tại sao khi mà chúng ta thực hành pháp tu đạo sư Du Già thì chúng ta lại phải quán tưởng cả Kim Cương Du Già Thánh Nữ là chính là Minh Phi, hay là còn gọi là phối ngẫu của Đức Đạo sư Liên Hoa Sinh? Ở trong Kim Cang Thừa, tại sao chúng ta lại phải quán tưởng cả đấng đạo sư của chúng ta và phối ngẫu? Tức là chúng ta phải quán tưởng cả hình tướng của bổn tôn trong hình tướng nam và quán tưởng hình tướng bổn tôn trong hình tướng nữ, hay còn gọi là Phật mẫu và Phật phụ. Ở đây thì chúng ta phải hiểu rằng là trong Phật giáo Kim Cang Thừa thì bổn tôn nam là tượng trưng cho phương tiện thiện xảo, bổn tôn nữ là tượng trưng cho trí tuệ. Như vậy là khi mà chúng ta nhìn thấy một cái hình tướng hợp nhất của một bổn tôn nam, ví dụ như là Vajrasattva là Kim Cang Tát Đỏa và phối ngẫu của ngài là Vajratopa, thì đó chính là sự hợp nhất của phương tiện và trí tuệ. Khi mà chúng ta sám hối và tịnh hóa nghiệp chướng của mình thì chúng ta cần cả hai cái khía cạnh này. Đấy là cái khía cạnh trí tuệ và khía cạnh phương tiện thiện xảo. Nhờ có sự hợp nhất của bổn tôn nam và bổn tôn nữ, hay là sự hợp nhất của phương tiện và trí tuệ, mà chúng ta có thể tịnh hóa được nghiệp chướng của mình một cách rất là nhanh chóng và hiệu quả. Thì đấy là lý do vì sao mà khi mà tịnh hóa thì chúng ta cần phải quán tưởng cả Vajrasattva và Vajratopa, tức là Đức Kim Cang Tát Đỏa và phối ngẫu của ngài. Khenpo. But to practice Guru Rinpoche here, when you visualize Guru Rinpoche, you don't have to visualize Guru Rinpoche with his concert. I have already taught the visualization. You know, you yourself has to visualize like in a form of Vajrayogini, and above your head you have to visualize Guru Rinpoche. So I didn't said that you have to visualize with Guru Rinpoche's concert, you know. So that is what we have to understand here. Yeah. Ở trong cái pháp tu Du Già này thì thầy là không dạy hình tướng của Đức Đạo sư Rinpoche với phối ngẫu, tức là hình tướng gọi là Đạo sư Rinpoche ôm phối ngẫu ở trong lòng, mà ở đây thì chúng ta chỉ quán tưởng bản thân của chúng ta là bổn tôn Kim Cương Du Già Thánh Nữ Vajrayogini. Bổn tôn Kim Cương Du Già Thánh Nữ, chúng ta tự quán tưởng hay là tự tưởng tượng chính bản thân mình là đấng bổn tôn Kim Cương Du Già Thánh Nữ, và ở trên đỉnh đầu của chúng ta thì mới là đấng Đạo sư Liên Hoa Sinh. Thì chúng ta quán như vậy, chứ không trong trường hợp Đạo sư Du Già này thì đấng Đạo sư Liên Hoa Sinh không ôm phối ngẫu trong giống như là các pháp tu khác. Thì quý vị lưu ý như vậy. Khenpo. Okay, so any other questions there? Quý vị đạo hữu có thêm câu hỏi nào không ạ? Phan Anh có câu hỏi gì không? Dạ, em mới buổi đầu nên em cũng chưa có câu hỏi gì ạ. Ok. Vâng. Mời các đạo hữu khác ạ. Đạo hữu Kim Thanh có câu hỏi gì không? Dạ không anh ạ. Rồi, xin cảm ơn. Empola. Yes. Yeah, there's no more question left. Okay, no more questions. So after 2 days, I'm going to visit some, I'm going for a pilgrimage in other part of the Ladakh. So it will take like 1 week for that pilgrimage. So I will not have, I cannot teach on that period of the time. So I will let you, I will let Mr. Hung know that when I come back from the pilgrimage, then we can start any other teaching, okay? Yeah, Khenpo. Như vậy là sau cái phần mà dạy giảng pháp tu Ngondro này
thì thầy sẽ có một cái phần thời gian để đi hành hương ở một vài cái điểm thánh địa ở vùng La Đắc, cho nên là có thể là trong tuần tới thì thầy sẽ không giảng pháp cho quý vị được. Thầy sẽ thông báo cho anh phiên dịch là khi nào thì thầy có thể sẽ quay trở lại giảng pháp cho quý vị được, thì quý vị sẽ tạm thời dừng học pháp trong tuần tới, và khi nào có thầy quay trở lại được thì anh Hưng sẽ thông báo cho cả lớp để cả lớp có thể quay lại học pháp với thầy, và cái chủ đề tiếp theo như thế nào. Thì nếu như quý vị nào mà có cái mong muốn thầy giảng về cái chủ đề gì cụ thể thì quý vị có thể gửi cho ban chủ nhiệm lớp hoặc gửi cho phiên dịch để phiên dịch tổng hợp để bạch lại với thầy, và thầy sẽ giảng đáp ứng cái nhu cầu cụ thể của chúng ta. Khenpo. So till then you practice the Ngondro. Try your best to understand, read it many times, try to memorize that sadhana, which can help you to, when you do the actual practice. So trong thời gian mà thầy đi vắng thì quý vị ở nhà hãy chịu khó thực hành pháp tu tiền hành. Quý vị hãy trì tụng nhiều lần cái nghi quỹ của pháp tu tiền hành này để thuộc lòng cái nghi quỹ này. Thì khi mà quý vị đã thuộc lòng cái nghi quỹ pháp tu tiền hành này rồi thì cái việc thực hành nó sẽ trở nên rất là dễ dàng và thuận lợi với quý vị. Khenpo. Okay, so lastly, I would like to dedicate the merit for the sentient beings. Và cuối cùng thì thầy sẽ hồi hướng công đức vì lợi lạc của tất cả các chúng sinh hữu tình. Sonam de damje zibanye tomnenge vedanam banje de gegan jibalon duvai sibe solen duan durisho jambal bo unjidar gemba dan gundu zambo de ande jinde de da gunge jesu dalo jinge wa de da tamje rabdu. Okay guys, take rest now. I'll see you soon. Good night. Thầy xin cảm ơn tất cả quý vị và xin chúc quý vị ngủ ngon và hẹn gặp lại quý vị ạ. Thank you very much, Khenpo, and have a good night and have a good trip. See you very soon. Thank you. Good night to all. Thầy chúc các quý vị ngủ ngon ạ. Vâng, xin mời bác Vũ Hải dẫn cái phần hồi hướng công đức bằng tiếng Việt đi ạ. Bồ đề tâm vương, tâm tối thượng, tâm tối thượng, tâm vô cùng chân quý. Nơi tâm ấy chưa sinh, xin cho tâm ấy nảy sinh. Nơi tâm ấy đã sinh, cho tâm ấy đừng bao giờ thoái chuyển, mà mãi vươn lên mỗi ngày, vươn lên cao hơn. Chúng con nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sinh đều tròn thành Phật đạo. Cảm ơn.